Trong hành trình vạn dặm của một đời người, có những cung đường đưa ta chạm đến đỉnh cao của sự vĩ cuồng, nhưng lại có những ngã rẽ buộc ta phải đơn độc bước vào bóng tối liêu trai. Từ đỉnh đèo Pha Đin, một con đèo huyền thoại ngập chìm trong sương mây Tây Bắc, đến sự rợn ngợp, nín thở khi chạy xe xuyên thấu lòng núi Bản Thẳm hun hút, và cả những ân tình dung dị, ấm áp bị bỏ ngỏ nơi bến đò vắng. Để rồi nhận ra đích đến cuối cùng của mọi chuyến đi đôi khi chỉ là tìm thấy sự tĩnh tại, an yên ngay giữa chốn đại ngàn. Chào mừng các bạn quay trở lại với phim thiên nhiên. Thân mời các bạn cùng chúng tôi vặn ga bước vào chương tiếp theo của hành trình xuyên qua miền hư ảo. Xin chào những người bạn đồng hành của phiêu thiên nhiên. Lúc này là hơn 10 giờ sáng. Rời khỏi đỉnh Khoan La Sang lộng gió, chúng tôi bắt đầu chặng đường từ A Ba Chải ngược về thành phố Điện Biên Phủ. Dù mang theo một chút tiếc nuối khi chưa thể chạm tay vào cột mốc số 0 thiêng liêng, do toàn bộ tuyến đường lên mốc đang trong giai đoạn đại công trình thi công mở rộng, nhưng khoảnh khắc được đứng dưới bóng cột cờ Tổ quốc vươn mình kiêu hãnh giữa ngã ba biên giới đã thắp lên trong lòng chúng tôi một niềm tự hào trọn vẹn. Bánh xe lại tiếp tục lăn vòng hơn 200 km đường đèo phía trước, không chỉ là một dải lụa vắt ngang vùng lõi của đại ngàn hoang sơ, mà còn là một chuyến hành trình đi ngược dòng lịch sử. Đi được 2.560 cây rồi, thiệt hại hết gần 1,5 triệu tiền xăng rồi các bạn, và bây giờ mới ở Mường Nhé thôi. Bỏ lại sau lưng chút nhộn nhịp bình yên của thị trấn vùng biên Mường Nhé, chúng tôi lại tiếp tục vặn tay ga trôi dọc theo cung đường đèo miên man để hướng về chảo lửa Điện Biên Phủ. Trước mắt chúng tôi lúc này là dải lụa nhựa đường uốn lượn ôm sát lấy những nếp gấp địa hình hiểm trở bậc nhất của rẻo cao Tây Bắc. Càng lùi xa chốn phên dậu của Tổ quốc, không gian vĩ cuồng của đại ngàn càng mở ra chón ngọt. Sự trùng điệp của những vách đá sừng sững và thung lũng sâu thẳm nơi đây từng là lá chắn thép thiên nhiên che chở cho những đoàn quân lịch sử, góp phần làm nên chiến thắng chấn động địa cầu. Về cho cháu nha. Bà Trinh nha. Dạ. Khỏe nha, thằng Ngầm ơi, học giỏi nha. Dạ, cảm ơn bà đi. Bye bye. Cậu lên nha. Chúng tôi chạy xe giữa những bức tranh phong cảnh rực rỡ và tĩnh lặng như thế này. Từng cơn thác, từng cơn gió ngàn vi vu thổi qua tai, như là đang hát lại khúc chán ca năm xưa. Có cái gì đó Đức Huy. Quãng đường dài ngút ngàn phía trước giờ đây không chỉ là một hành trình thưởng ngoạn thiên nhiên, mà là những dặm dài đầy tự hào mang ý nghĩa là trở về. Dọc theo cung đường đèo vắt vẻo ngang qua những bản làng heo hút, điều sưởi ấm chúng tôi giữa cái xe lạnh của xuân văn giữa đại ngàn không chỉ là những vạt nắng hiếm hoi, mà là ánh mắt trong veo của những đứa trẻ vùng cao. Giữa thiên nhiên bao la, hùng vĩ mà khắc nghiệt, ranh giới giữa những kẻ lữ hành xa lạ và người dân bản địa dường như được xóa nhòa chỉ bằng một cái nắm tay, một chiếc kẹo nhỏ, một hộp bánh. Hành trình xuyên Việt này đã dạy cho chúng tôi một bài học thật đẹp. Hạnh phúc đôi khi chẳng nằm ở việc ta có trong tay bao nhiêu tài sản, mà nằm ở việc ta có thể gieo được bao nhiêu niềm vui nhỏ bé dọc đường, để thấy rằng tình người nơi biên cương chưa bao giờ vơi đi sự ấm áp. Cầu Mường Trà các bạn ơi, địa danh khá lạ. Khi rẽ trái là thị trấn Mường Lai, rẽ phải là thành phố Điện Biên Phủ 55 km nữa các bạn. Chúng ta rẽ phải ha.
Hơn 6 giờ tối, khi bóng hoàng hôn đã chìm hẳn về phía sau, những dãy núi đồi trùng điệp, những ánh đèn rực rỡ của thành phố Điện Biên Phủ rốt cuộc cũng hiện ra trước mắt. Hơn 200 cây số đường đèo vắt kiệt sức lực cuối cùng cũng ở lại phía sau. Thế nhưng, thay vì tìm ngay về chốn nghỉ ngơi, sau một ngày dài rã rời, bước chân chúng tôi dường như được thôi thúc bởi một tiếng gọi thiêng liêng. Băng qua những con phố tấp nập, chúng tôi tiến thẳng lên đỉnh đồi D1, nơi tượng đài chiến thắng oai hùng đang sừng sững tạc vào nền trời đêm. Gửi lại chiếc xe còn vương đầy bụi sương dưới chân đồi D1, chúng tôi bắt đầu hành trình đi bộ, chinh phục những bậc đá dẫn lên đỉnh đồi. Trời Điện Biên lúc này đã chìm hẳn vào màn sương đêm se lạnh. Cái mệt mỏi của hơn 200 cây số đường rừng dường như đang dồn hết xuống đôi chân, khiến mỗi bước đi thêm phần nặng nhọc. Tiếng bước chân vang lên đều đặn trong đêm. Mỗi nhịp bước là một phút giây tĩnh tại để lòng người lắng lại, bỏ rơi dần những ồn ào, náo nhiệt của phố thị đang lùi sâu ngay dưới lưng chừng dốc. Và rồi, khi bậc đá cuối cùng nằm lại dưới gót giày, bức tượng đài bằng đồng vĩ đại sừng sững hiện ra, rực rỡ giữa bầu trời đêm. Đứng dưới bóng tượng đài bằng đồng, uy nghi vươn cao giữa đất trời, trong không gian tĩnh lặng thiêng liêng, chúng tôi chắp tay, kính cẩn nghiêng mình. Một phút tĩnh tâm để tưởng nhớ, để biết ơn sâu sắc máu xương của bao thế hệ cha anh đã đổ xuống, đánh đổi lấy sự bình yên cho mảnh đất này. Phóng tầm mắt từ trên đỉnh đồi, ngắm nhìn toàn cảnh thành phố Điện Biên lung linh, ánh đèn rực rỡ, nhịp sống phồn vinh, hiền hòa đập trên chính mảnh đất từng là chảo lửa khốc liệt năm xưa, khiến lòng người không khỏi bồi hồi, xúc động. Gió mường thanh đêm nay thổi nhẹ như xua tan đi mọi mệt mỏi của chặng đường vạn dặm. Một chặng đường lịch sử đã khép lại trọn vẹn. Giờ là lúc chúng tôi trở về khách sạn, thả lỏng cơ thể và để cho những âm vang hào hùng của ngày hôm nay từ từ lắng động trong giấc ngủ an yên. Vì bây giờ khá muộn rồi nên đặt phòng Agoda khá rẻ các bạn, 230.000 một đêm cho phòng này khá sạch sẽ. Ánh nắng ban mai rọi xuống thung lũng Mường Thanh, đánh thức chúng tôi sau một giấc ngủ dài thật sâu và yên bình. Bao nhiêu rã rời, mệt mỏi của cơ bắp sau chặng đường từ cực Tây ngày hôm qua dường như đã bỏ lại trọn vẹn trong đêm. Thành phố Điện Biên Phủ buổi sớm mai hiện ra rực rỡ và hiền hòa đến lạ, không còn vẻ trầm mặc, trang nghiêm dưới ánh đèn đêm nơi đồi thiên D1. Vùng đất từng là chảo lửa khốc liệt năm xưa, giờ đây đang vươn vai thức dậy trong nhịp sống rộn rã, yên ả của một ngày mới. Thành phố Điện Biên, hẹn gặp lại các bạn. Vâng, chúng tôi cũng hẹn gặp lại các bạn thành phố Điện Biên. Bây giờ là 9 giờ, sau khi ăn sáng cà phê xong xuôi, chúng tôi bắt đầu đi hơi trễ. Vậy từ đây trở đi thì không có gì để vội nữa, cứ thông dong tự tại thôi. Chứ chúng ta như là cây hoa ban đó các bạn. Hoa ban là cây của vùng cao này ha, là thấy trồng dọc đường khá là nhiều, không biết là cây rừng là một tự nhiên hay là được nhà nước và nhân dân trồng. Đây các bạn, những khúc cua rất là đẹp, nhìn xa ra là thung lũng đang lãng đãng trong mây. Chạy dọc theo những cung đường đèo quanh co, rời khỏi lòng chảo Mường Thanh, Tây Bắc tiễn chúng tôi bằng một trong những vẻ đẹp tinh khôi và lãng mạn nhất của Đại Ngàn mùa hoa ban nở rộ. Giữa cái trập trùng, gai góc của những vách đá tai mèo sừng sững, những tán hoa ban vương mình buông nở sắc trắng phớt hồng, mỏng manh nhưng căng tràn sức sống. Loài hoa biểu tượng của núi rừng Tây Bắc này dường như sinh ra là để làm dịu đi sự khắc nghiệt của thiên nhiên. Từng chùm ban đung đưa trong gió sớm gieo vào lòng người lữ khách một cảm giác bình yên, thơ mộng đến lạ kỳ. Vài cánh hoa lác đác rụng xuống, rải rác trên mặt nhựa đường như một tấm thảm hoa duyên dáng chào đón những kẻ đường xa. Mãi miết ngắm nhìn sắc hoa ban chập trùng bên sườn núi, vòng quay bánh xe cứ thế cuốn chúng tôi mãi miết trôi đi.
phía trước là Lai Châu hùng vĩ với những con đèo vắt ngang lưng chừng trời. Bức tranh thiên nhiên ngoạn mục của những cao nguyên Tây Bắc dường như chưa bao giờ vơi đi sức hấp dẫn. Cứ từng chút một mở ra, thôi thúc đôi chân, chúng tôi tiếp tục tiến về phía trước. Xã Mường Ảng, thị trấn Mường Ảng gì đây các bạn ơi. Chào bà con thị trấn Mường Ảng nha. Như đẹp như tranh vẽ. Khi đi lịch sử hang Thẩm Búa, chúng tôi đi vào thử xem, khám phá xem coi đẹp còn hoang sơ không các bạn. Rời quốc lộ, chúng tôi rẽ lối tìm vào bản Bó thuộc xã Hoài Tở, huyện Tuần Giáo. Giữa vùng núi rừng đá vôi trùng điệp này ẩn giấu một địa danh lừng lẫy trong sử sách, đó là hang Thẩm Búa. Đây chính là nơi đại tướng Võ Nguyên Giáp từng đặt sở chỉ huy đầu tiên của chiến dịch Điện Biên Phủ năm 1954. Tại chính hang động hoang sơ này, một quyết định lịch sử đã ra đời, chuyển phương châm tác chiến từ đánh nhanh giải quyết nhanh sang đánh chắc tiến chắc. Một bước ngoặt vĩ đại đã thay đổi hoàn toàn cục diện chiến trường, đưa dân tộc ta đến khải hoàn môn rực rỡ. Thế nhưng hành trình khám phá di tích lịch sử này lại vấp phải một thử thách bất ngờ. Con đường nhựa kết thúc ngay trước một bến sông vắng. Để vào được hang, chúng tôi buộc phải gửi lại xe và đồ đạc lỉnh kỉnh để lên đò sang ngang. Nhìn con nước dập dềnh và quỹ thời gian ít ỏi còn lại của chặng đường cộng với mớ đồ đạc lỉnh kỉnh, chúng tôi đặt ngậm ngùi lỡ hẹn với Thẩm Búa lần này. Dẫu không thể chạm tay vào vách đá của hang Thiên, nhưng cuộc gặp gỡ nơi bến sông lại mang đến niềm vui ấm áp. Thấy người lái đò vùng cao vẫn kiên nhẫn bám bến chờ khách giữa trưa nắng, chúng tôi nán lại gửi biếu cô một chút lộ phí nho nhỏ thôi, chẳng đáng là bao. Đó là tấm lòng của những kẻ lữ hành gửi lại cho người bám trụ nơi rất hoang vắng này. Dạ, cảm ơn. Hẹn khi nào có thời gian nhiều hơn ha. Dạ, đợt sau mà có thời gian nhiều hơn sẽ ghé vô gặp lại chị. Đây là quốc lộ 6 ha. Rời Tuần Giáo, chúng tôi chính thức bước vào hành trình chinh phục một trong tứ đại đỉnh đèo huyền thoại của vùng cao Tây Bắc, đó là đèo Pha Đin. Trong ngôn ngữ của người Thái, Pha Đin có nghĩa là trời và đất. Cái tên ấy dường như đã lột tả trọn vẹn cái vẻ đẹp hùng vĩ và của cung đèo dài 32 km, vắt vẻo trên độ cao hơn 1.600 m so với mực nước biển. Nhìn từ xa, con đường như một dải lụa mỏng uốn lượn giữa muôn trùng mây trắng, nối liền hai tỉnh là Điện Biên và Sơn La. Thế nhưng đằng sau vẻ đẹp thơ mộng ấy là một ký ức lịch sử rực lửa. Pha Đin từng là tuyến đường huyết mạch bị Pháp dội bom ác liệt nhất nhằm cắt đứt nguồn chi viện cho chiến trường Điện Biên Phủ. Chính tại những vách đá trên vên này, hàng vạn dân công hỏa tiến đã dùng ý chí sắt đá và đôi chân trần để kéo pháo thồ lương thực qua đỉnh trời, làm nên một chiến thắng lẫy lừng năm châu. Lúc này đây, khi tay ga đang siết chặt để vượt qua những khúc cua tay áo nghẹt thở, sự khắc nghiệt của quá khứ dường như đã nhường chỗ cho sự tĩnh tại của thiên nhiên. Càng lên cao, không khí càng loãng và mát lạnh, nhưng tầm mắt lại được mở ra choáng ngợp. Những thung lũng sâu thẳm lúc ẩn lúc hiện sau làn sương mờ ảo, tạo nên một khung cảnh thực sự đẹp đến nao lòng. Chinh phục Pha Đin không chỉ là vượt qua một thử thách địa lý, mà là cảm giác được chạm vào linh hồn của đại ngàn, nơi bản lĩnh con người hòa quyện cùng sự bao la của đất trời. Bây giờ chính thức bước vào địa phận của tỉnh Sơn La đây các bạn. Xin chào tỉnh Sơn La, chào các bạn ở Sơn La nha.
Đây là thị trấn Thuận Châu, Sơn La các bạn. Trấn nhỏ nhưng mà cũng khá sung túc các bạn ha. Khi rời khỏi sự náo nhiệt của thị trấn Thuận Châu vài km, chúng tôi rẽ phải vào một lối nhỏ mà dường như thời gian đã bỏ quên nó. Trước mắt là một vách núi sừng sững, đen thẳm như một gã khổng lồ đang canh giữ bí mật của đất trời vậy. Xin chào mừng bạn đã đến với hang Bản Thẳm, nơi mà người dân bản địa vẫn gọi bằng cái tên đầy vẻ cung kính và sợ hãi. Đây không chỉ là một cái hang mà là một đường hầm xuyên qua lòng đất với núi đá vôi dài hơn nửa cây số, tối tăm hun hút. Người ta bảo mỗi khi bóng tối phủ xuống, ranh giới giữa thực và ảo nơi cửa hang này dường như mờ đi, chỉ còn lại sự tịch liêu đến lạnh người. Trước khi dấn thân vào bóng tối, chúng tôi quay ra cho Playcam vứt bay lên không trung để chiêm ngưỡng trọn vẹn sự kỳ vĩ đến rợn ngợp của vùng đất Thuận Châu. Từ trên cao, dãy núi đá vôi hiện lên như một con quái thú khổng lồ đang nằm ngủ quên giữa đại ngàn xanh ngắt. Giữa những vách đá dựng đứng xám xịt và sắc lẹm ấy, một miệng hố đen thẳm hiện ra. Đó chính là cửa hang Bản Thẳm. Nhìn từ góc độ của loài chim, cái hang trông như một vết thương chưa lành của núi rừng. Một lối vào âm mưu dẫn thẳng xuống lòng đất sâu thẳm. Sự đối lập giữa bầu trời nắng rạng và cái hốc tối ôm kia tạo nên một cảm giác liêu trai, như thể đây chính là cánh cổng ngăn cách giữa cõi thực và một thế giới huyền bí chưa từng được biết đến. Playcam hạ thấp, tôi cũng vào xe bắt đầu nổ máy. Ánh sáng mặt trời lùi lại phía sau lưng, nhường chỗ cho màn đêm đặc quánh của lòng núi. Vừa chạm chân vào cửa hang, luồng khí lạnh lẽo mang theo mùi đá ẩm và mùi mốc của thời gian ùa tới vây lấy chúng tôi. Vừa chạm chân vào cửa hang, ánh sáng mặt trời rạng rỡ của Thuận Châu đột ngột bị cắt đứt. Thay vào đó là một màn đêm đặc quánh, lạnh lẽo như từ cõi âm ti vừa ùa tới vây lấy da thịt. Lúc này, thế giới chỉ còn lại vệt sáng vàng vọt của đèn xe máy yếu ớt quét qua những vách đá ẩm ướt trơn trượt. Bản Thẳm không chỉ là một cái hang, nó giống như một đường hầm thời gian dẫn chúng tôi đi sâu vào bụng của một gã khổng lồ đá ngàn năm tuổi. Cảm giác bí bách bắt đầu bủa vây khi bốn bề chỉ toàn là bóng tối u tịch và hơi thở bây giờ thì nồng mùi đất đá cũ kỹ. Càng đi sâu, không gian càng trở nên liêu trai lạ kỳ. Tiếng động cơ xe vốn dĩ rất thân thuộc, nay bỗng trở nên gầm rú dữ tợn, dội vào vách hang tạo nên những âm thanh chồng chéo như tiếng thì thầm của những linh hồn đang trú ngụ trong kẽ đá vậy. Mỗi khi bánh xe chèn lên một hộc đá, tiếng vang ấy lại rung lên bằng bật, chạy dọc sống lưng. Trên trần hang cao vút, những khối thịt nhũ rủ xuống như những hình hài dị hợm, lúc giống như những bàn tay gầy guộc đang vươn ra, lúc lại như những khuôn mặt vô danh đang chăn chối nhìn theo từng chuyển động của người lữ khách đơn độc. Có những đoạn hang cong vút,
khiến ánh đèn pha không thể soi thấu được phía trước là gì. Một sự tĩnh lặng đến mức ngột ngạt. Trong bóng tối mênh mông ấy, ranh giới giữa thật và ảo dường như không tồn tại. Chúng tôi tự hỏi liệu mình đang đi xuyên qua núi hay đang trôi dạt vào một cõi tịch liêu nào đó của đại ngàn. Mỗi mét đường lúc này dài tựa như hàng cây số. Sự cô độc bao trùm lấy tâm trí, chỉ còn nhịp tim đập thình thịch và cùng tiếng gió rít qua những khe đá hẹp. Bóng tối ở đây không còn đen đơn thuần, nó dường như đang sống, đang chuyển động và chực chờ nước chững lấy chút ánh sáng mỏng manh cuối cùng. Và rồi khi sự kiên nhẫn và nỗi lo sợ sắp bị bào mòn bởi bóng đêm thì một đốm sáng nhỏ nhoi hiện ra phía cuối đường hầm. Nó nhỏ thôi nhưng mang lại một niềm hy vọng mãnh liệt. Đốm sáng ấy cứ thế lớn dần, rực rỡ và ấm áp. Bạn Thẩm đã mở lòng cho phép những kẻ lữ hành bước ra khỏi vùng ký ức âm mưu. Vượt qua cửa hang phía bên kia, chúng tôi vỡ hòa khi chạm tay vào ánh sáng ban mai, thấy cuộc đời bình yên đến lạ lùng. Một hành trình khá ngột ngạt trong lòng núi đã kết thúc, để lại một dư vị liêu trai mà có lẽ suốt chuyến đi này chúng tôi không thể nào quên được kỷ niệm này. Rất là khá lắm. Đi xuống rồi, đường khá dốc nha. Vừa ra khỏi bóng tối thâm nghiêm của lòng hang, một thế giới hoàn toàn khác mở ra trước mắt chúng tôi. Không còn sự lạnh lẽo của khối đá ngàn năm. Bạn Thẩm đón chào những kẻ lữ hành bằng cái nắng vàng rót mặt và nhịp sống hối hả rộn ràng của một vùng quê đang thay da đổi thịt. Đi sâu vào trong bản, chúng tôi không khỏi ngỡ ngàng trước sự phát triển mạnh mẽ của mảnh đất này. Dọc hai bên đường, tiếng máy trộn bê tông vang lên lách cách, xen lẫn tiếng cười nói của bà con đang hối hả đổ gạch đá xây dựng những ngôi nhà cao tầng khang trang bề thế. Sự tĩnh lặng của núi rừng giờ đây đã nhường chỗ cho âm thanh của sự ấm no sung túc. Nhìn ra xa, những nương rẫy cà phê xanh mướt trải dài tích tắp dọc theo các triền đồi, có lẽ chính loại vàng đen là loại cây công nghiệp bén duyên với đất này đã mang lại sự đổi đời cho người dân nơi đây. Những hạt cà phê đượm hương gió ngàn không chỉ nuôi sống bao thế hệ mà còn đang giúp Bạn Thẩm vươn mình, khoác lên màu áo mới hiện đại và đầy sức sống. Đi xuyên qua bóng tối để chạm tới sự phồn vinh, hành trình này khiến chúng tôi nhận ra một quy luật muôn đời. Gian khổ và thử thách của quá khứ chính là nền tảng vững chắc để xây dựng nên một tương lai rực rỡ. Bạn Thẩm hôm nay không còn là một hang động bí ẩn mà là biểu tượng cho sự kiên cường và khát vọng vươn lên của con người Tây Bắc. Dưới cái nắng vàng rực rỡ của thung lũng Bản Thẩm, chúng tôi quyết định không quay trở lại con đường hầm tối tăm vừa đi qua. Thay vào đó, chúng tôi tìm hỏi bà con một lối mòn khác để ra ngoài. Chuyến đi này là vậy, đôi khi chúng ta cần can đảm bước qua bóng tối nhưng không nhất thiết phải lặp lại dấu chân mình. Men theo đường nhỏ quanh co giữa những nương cà phê xanh mướt, chúng tôi cứ thế tiến về phía trước, mang theo hơi thở ấm áp của sự đổi mới và những nụ cười hiền hậu của người dân bản địa. Tạm biệt Bản Thẩm, tạm biệt những cánh đồng liêu trai đã cho chúng tôi những phút giây nghẹt thở và đầy chiêm nghiệm. Con đường bê tông vòng vèo hơi sóc nảy, tuy là cảnh đẹp nhưng cũng làm tiêu hao khá nhiều năng lượng, đặc biệt là đối với chiến binh nhí. Thế vậy chúng tôi quyết định tắt máy, mượn bóng râm mát rượi của vòm tre
để làm trạm dừng chân chớp nhoáng giữa chốn thiên nhiên vắng lặng. Một bữa tiệc dã chiến được dọn ra, chẳng có gì nhiều nhận, chỉ là chút trái cây mua dọc đường làm lương khô đi đường. Nhìn chiến binh nhí say sưa cắn từng miếng trái cây ngọt lành, ánh mắt mình lên sự sảng khoái hồn nhiên. Bao nhiêu cái nóng nực mỏi mệt của chặng đường dò dẫm tìm lối ra bỗng như tan biến hết. Ngồi tựa lưng vào ghế, thích căng lồng ngực, mùi của lá tre, của đất ẩm, nghe gió ngàn thổi xào xạc, rợp bóng mát, mới thấy những ngã rẽ ngoài kế hoạch đôi khi lại mang đến những món quà tuyệt vời nhất. Hành trình xuyên Việt đâu chỉ có những cung đường lớn hay đích đến hoành tráng, mà niềm vui đôi khi lại nằm gọn trong những phút giây nghỉ ngơi đầy tĩnh tại và ấm áp như thế này. Trái cây thì đã cạn, năng lượng đã nạp đầy, chúng tôi lại nổ máy tự tin để lối tìm đường ra lại quốc lộ đây. Nhưng hành trình của Phiêu Thiên Nhiên chưa dừng lại ở đó. Tập phim này thì mình xin được khép lại tại đây để nhường chỗ cho một cuộc chấn thân còn hoang sơ và thuần khiết hơn gấp mọi. Trong tập tiếp theo, mời các bạn cùng chúng tôi ngược Đại Ngàn để tìm về một bản làng nguyên thủy thực thụ giữa Đại Ngàn, một nơi mà thời gian như ngừng trôi từ hàng thế kỷ trước. Không ánh sáng điện, không sóng điện thoại và dĩ nhiên là hoàn toàn tách biệt với thế giới Internet. Chúng tôi sẽ tham quan và xem họ sống ra sao giữa sự hoang sơ đến tận cùng ấy. Những bài học nào về sự sinh tồn và tĩnh tại đang chờ đợi phía trước. Các bạn đừng quên đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ hành trình chạm vào linh hồn của Tây Bắc hoang dã. Xin thân chào tất cả các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở tập kế tiếp nhé.